Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một mẫu sản phẩm mà tôi vừa sở hữu được. Và mẫu sản phẩm này thuộc về dòng SH Figure. Đây là một superhero như các bạn thấy, thuộc về Marvel. Và nó xuất hiện ở trong phim Avengers Infinity War. Thú thật với các bạn rằng, vào năm ngoái khi xem phim, tôi đã dằn lòng cố gắng không mua những mẫu sản phẩm này. Tuy nhiên, vào năm nay khi tôi đã xem Endgame, thì tôi đã không thể nào chịu được nữa. Và cuối cùng tôi phải quyết định sưu tập một team Avengers. Vì phim quá hay, quá xuất sắc các bạn ạ. Các bạn chưa xem thì các bạn hãy đi xem đi nhé. Vẫn còn đang chiếu ngoài rạp. Phim cực kỳ mãn nhãn. Và tôi đã xem đến lần thứ 2 rồi. Và tôi nghĩ tôi sẽ sắp xếp để đi xem thêm một lần nữa. Phim quá rộng lớn, quá nhiều nhân vật, cho nên khi xem một lần, 2 lần, chúng ta có thể sẽ bỏ sót những cái chi tiết nào đó. Cho nên đi xem thêm vài lần nữa để chúng ta có thể nắm bắt được hết tất cả các tình tiết ở trong phim. Và không dòng dài nữa, đây chính là mẫu Iron Spider. Và như các bạn xem phim Infinity War thì các bạn biết được rằng cái bộ áo này, cái bộ suit này là do Tony Stark chế tạo cho bé nhện, gọi là bé nhện nhện cho nó thân thương. Thực sự bé nhện nhện nó rất dễ thương các bạn. Nó là độ tuổi cấp 2 đó các bạn, cho nên nhìn nó nhí nha nhí nhảnh, nó nói nhiều, nói liên thuyên, rất là dễ thương. Và mẫu sản phẩm này được niêm yết với cái giá là 7.300 yên, thì tính ra là tầm khoảng 1,5 triệu. Nếu mà chúng ta mua new, và đó là cái giá mua hàng thôi, còn ship về này nọ thì chắc cũng phải 1,7 triệu, 1,8 triệu đó các bạn. Còn cái hộp sản phẩm này tôi mua với cái giá second hand thôi, 1,5 triệu. Không dừng dài nữa, tôi sẽ mở ra để xem bên trong có những gì các bạn nhé. Chúng ta sẽ có một cái hướng dẫn như thế này. Iron Spider, Spider kim loại, nhựa kim, nhện kim loại đó các bạn. Hướng dẫn cái cách tháo lắp cái con mắt ở trên cái phần đầu, các bàn tay thay thế, và những cái dạng như là dây tơ nó bắn ra để nó đeo đu tường này nọ các kiểu đó các bạn. Và sẽ có 4 cái chân kim loại ở đằng sau lưng, nếu mà cần thì nó sẽ mọc ra để hỗ trợ cho Iron Man. Rồi, ok, chỉ như thế thôi. Và bây giờ ta sẽ tìm hiểu tới này nhé. Nó sẽ có 2 cái khay. Một cái khay là sẽ đựng một cái bạc sau lưng của nó là gồm 4 cái chân nhện như thế này. Và đây là để cái con fit của chúng ta. Ok, mở ra thôi. Đây các bạn, chúng ta sẽ có những cái tơ nhện nè, tơ nhện dài, tơ nhện tầm trung và tơ nhện ngắn. Cái cây này là dùng để hỗ trợ cho chúng ta trong cái thao tác thay mắt của nó đó các bạn. Rồi, ok, và các bàn tay thay thế nó đã bị rớt tùm lum rồi, nhưng mà không sao, chúng ta sẽ lấy con fit ra trước nha. Và đây, con fit của chúng ta, Iron Spider. Thực ra nó là Spider-Man thôi, nhưng do nó mặc cái bộ suit do Tony chế, cho nên gọi là Iron Spider. Cũng chỉ là cái tên gọi của bộ suit mà thôi các bạn. Chi tiết thể hiện thì rất là ok các bạn nhé. Và sau lưng, cái chi tiết thể hiện rất là tốt. Và bây giờ tôi sẽ thử thay con mắt của nó, các bạn hãy xem nhé. Đây là cái con mắt dạng như là mắt bình thường đi. Rồi ok, ta sẽ lấy ra. Đây là cái hộp chứa nè các bạn, chứa 2 cái cặp mắt. Và chúng ta sẽ lấy cái cây hỗ trợ thay mắt ra. Một con mắt thì nó sẽ to hơn khi là mắt ở trạng thái bình thường, và một con mắt nó sẽ nhỏ hơn khi ở trạng thái bình thường, giống như là khi mà nó căng to mắt ra, hoặc khi là nó híp mắt lại đó các bạn. Lấy ra, và tôi sẽ lấy con mắt nhỏ nha, cho các bạn dễ phân biệt. Con mắt khi mà nó nheo lại, và cái đầu của nó thì ta buộc phải bứt ra rồi các bạn, bứt ra như thế này. Rồi ok, và bên trong cái đầu của nó nè các bạn, nó sẽ có 2 cái chốt màu đen của con mắt, và ta sẽ dùng cái cây này, ta sẽ đẩy nó ra. Và bên đây cũng vậy, các bạn sẽ khó thấy đó. Chúng ta sẽ thò cái cây vào và đẩy nó ra. Và khi chúng ta đẩy nó ra rồi thì 2 cái phần mắt nè, nó sẽ rời khỏi cái phần mặt nạ rồi, ta sẽ dễ dàng tháo ra. Bên đây cũng vậy. Đấy. Và đây là khi chúng ta chưa gắn mắt vào. Và bây giờ chúng ta sẽ gắn vào nhé. Đây có mắt hiếp nè các bạn, nó nheo mắt lại đó. Và chúng ta sẽ để vào, và chúng ta để vào, để đúng khớp là được các bạn. Đây,
mắt nó đã nhỏ lại hơn rất là nhiều rồi nè các bạn. Như thế là tôi đã giới thiệu xong với các bạn cái tính năng đổi con mắt rồi nhé. Vì con Spider-Man này nó đeo mặt nạ rồi cho nên nó sẽ không có cái biểu cảm là la hét này nọ. Nó chỉ có biểu cảm qua những cái biểu hiện của con mắt mà thôi. Thì mắt nó nheo lại, mắt ở trạng thái bình thường và mắt của nó căng to ra. Ok, chỉ như thế thôi. Và tiếp đến tôi sẽ thay thế bàn tay của nó. Cũng là rất quen thuộc thôi, nhưng tôi vẫn phải làm để các bạn có thể hình dung ra được. Đây là cái thao tác khi mà nó búng tơ nhện ra nè các bạn. Và tôi sẽ tháo cái bàn tay này ra. Tôi sẽ gắn cái này vào. Như thế là chúng ta đã có động tác búng tơ nhện. Bây giờ tôi sẽ thử gắn cái tơ nhện của nó vào các bạn nhé. Nói là tơ thôi nhưng mà đồ chơi mà, nó chỉ là bằng nhựa thôi. Và chúng ta sẽ tháo cái phần cổ tay nó ra, bàn tay đó, và chúng ta sẽ gắn vào như thế này nè các bạn. Thấy không? Rồi sau đó ta sẽ gắn bàn tay vào. Rồi, như thế là xong rồi nè các bạn. Như thế là tôi đã giới thiệu đến các bạn cái thao tác thay bàn tay và thao tác gắn cái phần tơ nhện vào rồi. Và tiếp đến ta sẽ tìm hiểu tới những cái chân sắt nha các bạn. Cái chân này thì các bạn thấy là nó rất là có công dụng hỗ trợ cho Spider-Man ở trong phim. Đây, nó sẽ có những cái khớp nè các bạn. 1 khớp, 2 khớp, 3 khớp, 4 khớp. Trên một cái nhánh chân của nó sẽ có 4 khớp để có thể action như các bạn thấy. Và rồi ok, ta sẽ bắt đầu gắn vào nhé. Nó còn có khớp xoay nữa các bạn. Vậy là 1, 2, 3, 4, 5 khớp cho một cái chân. Và cái phần lưng của nó, cái phần lưng của nó thì ta phải tháo cái miếng này ra các bạn. Mà tháo như thế nào đây? Nó có một cái khe nhỏ và chúng ta sẽ phải tháo nó ra. Đây, rất là khó thao tác đó các bạn. Mặc dù nó có cái khe để chúng ta để ngón tay vào kéo và để qua một bên nhé. Sau đó chúng ta sẽ để miếng này vào. Bandai làm như thế là để tăng cái tính thẩm mỹ của nó lên các bạn à. Chứ nếu không thì chỉ cần đục một cái lỗ cho cái người và chúng ta gắn vào thôi cũng được, nhưng mà nó sẽ kém thẩm mỹ khi chúng ta không dùng chân. Còn dùng cái nắp che lại cái khớp ráp thì nó sẽ thẩm mỹ hơn. Rồi ok, như thế là xong nè, khá là đẹp luôn. Và các cái chân của nó có thể xếp vào, xếp vào, xếp vào, xếp vào. Như vậy là tôi đã thực hiện cái thao tác gắn cái phần bắt chân của nó vào rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu đến cái biên độ cử động của cái mẫu action figure này của chúng ta nhé, SHF. Và trước tiên hết là cái phần khớp cổ của nó, các bạn xem nhé. Cúi xuống, đây, biên độ cử động khá là tốt đó. Ngước lên, khá là thoải mái. Và xoay trái phải thì không cần phải nói rồi, rất là thoải mái. Tiếp đến là cái phần khớp tay của nó, nâng lên được như đây. Nó không được ngang song song với mặt đất các bạn, nó chỉ là được như vậy thôi. Và tiếp đến là cái phần khớp khuỷu tay của nó, được như đây, cũng khá tốt. Và tiếp đến là cổ tay của nó xoay tròn và bẻ lên bẻ xuống được một chút theo cái phần khớp của nó. Và cái phần cẳng tay của nó thì nó chỉ xoay được ở bên dưới thôi các bạn nè, thấy không? Còn phần trên thì nó không xoay được, nó chỉ xoay được phần bên dưới thôi. Và cái phần kết nối khớp bả vai của nó đó các bạn, cái phần kết nối tay với lại vai của nó nè, nó sẽ có thêm một cái khớp nữa để tăng cái biên độ cử động của cánh tay lên khá tốt như thế này. Và khớp người của nó thì như tôi thấy nó sẽ có 2 khớp, một là khớp ức và một là khớp hông. Khớp hông trước nhé, khớp hông xoay tròn, xoay khá tốt nhưng mà nó kêu keng kẹt thấy sợ quá. Và tới cái khớp ức của nó, gặp người như thế là tốt rồi đó các bạn. Và tiếp đến là cái phần khớp háng của nó. Đây, nếu như các bạn chơi SHF nhiều thì các bạn thấy được rằng đây là cái dạng khớp V2 của dòng SHF. Nó sẽ thẩm mỹ hơn rất là nhiều vì nó bớt đi cái phần hở của cái phần kết nối chân với lại háng đó các bạn. Và cái biên độ cử động của nó cũng tốt hơn. Đây các bạn thấy không, đã lên rất là tốt. Và khớp gối của nó cũng ok lắm. Và tiếp đến là cái phần tẹt ra của nó nhé, tẹt chân ra được như đây nè các bạn. Và cái phần cẳng chân của nó có thêm cái khớp để chúng ta có thể xoay được.
nhưng nó chỉ xoay được trong một cái biên độ nhất định, chứ nó không có thể xoay vòng tròn được. Và cũng đúng thôi, vì cái chân của chúng ta cũng đâu có thể nào xoay ngược cái bàn chân ra đằng sau được đâu các bạn. Thì chúng ta phải chấp nhận là như vậy. Và cái phần khớp cổ chân của nó bẻ trái phải cũng rất là ok nè. Và bẻ lên, bẻ xuống, bẻ lên cũng rất là tốt. Và cái phần bàn chân của nó có thêm một cái khớp ở ngay mũi chân nữa, tạo cái tư thế nhón chân này nọ các kiểu đó các bạn. Và như thế là tất cả những khớp tôi đã thể hiện cho các bạn xem. Biên độ cử động của nó thì không được xuất sắc đâu, nhưng vẫn là tốt các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ tạo một vài tư thế action của nó, các bạn hãy xem cùng tôi. Và bây giờ là những xét cá nhân của tôi về mẫu sản phẩm SHF Iron Binder. Về chi tiết thể hiện thì đối với mẫu sản phẩm này tôi không thể nào chê vào đâu được. Đẹp lắm các bạn. Nó rất là sắc nét. Chính vì cái sự sắc nét đó sẽ tạo cho chúng ta cái cảm giác đây là bộ suit bằng kim loại chứ không phải là bằng vải thông thường. Đó là điểm đáng khen đầu tiên. Còn về cái ngoại hình của nó thì theo tôi thấy thì nó hơi bị tông teo một chút đó các bạn. Cái phần này nè, cái phần vai của nó, cái phần ngực của nó hơi bị nhỏ. Nếu nó làm vai nó to ra một chút thì nó sẽ tạo nên cái sự dũng mãnh của một Iron Man hơn. Đó là cảm nhận cá nhân của tôi thôi. Còn không biết các bạn thì thấy cái form dáng của nó như thế nào. Còn đi tôi thì nó hơi bị ốm một chút, nhưng cũng không sao. Có thể các bạn hiểu rằng đây chỉ mới là một cậu nhóc cấp 2 sắp bước qua cấp 3 thôi, cho nên có thể là cơ thể không phát triển, có thể là như thế. Còn về biên độ cử động của nó thì không quá xuất sắc, nhưng vẫn rất là tốt đối với một mẫu sản phẩm action figure như thế này. Còn các bạn có ý kiến gì về mẫu sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau nhé.